Trong cuộc sống hiện đại hàng ngày, chúng ta thường xuyên tương tác với các đối tượng xung quanh, từ các hạt nhỏ nhất cho đến những cấu trúc lớn nhất. Hãy cùng chúng tôi khám phá phần bên trong của thế giới quanh ta. Đây là chương trình Bên trong các sự vật. Các mùa: xuân, hạ, thu và đông là 4 mùa trên trái đất. Chúng ta trải qua các mùa như thế nào là tùy thuộc vào vị trí của mình trên trái đất. Các khu vực gần đường xích đạo có thời tiết khá giống nhau trong suốt cả năm, hầu như không phân biệt được các mùa. Nhưng đối với các vùng phía Bắc hoặc phía Nam, các mùa thay đổi rõ rệt hơn. Mỗi mùa đều có nét đẹp riêng, các đặc điểm và cả những hiểm họa riêng. Vào mùa xuân, thời tiết ấm áp và thường ẩm ướt, cây cối đâm chồi nảy lộc, muôn thú thức dậy sau kỳ ngủ đông. Vào mùa hè, nhiệt độ có thể tăng đến mức cao nhất trong năm. Các đợt nóng và hạn hán có thể xuất hiện do nền nhiệt độ cao, gây ra khó khăn cho mọi sinh vật. Mưa cũng có thể gia tăng. Vào mùa thu, thời tiết mát mẻ trở lại, muôn thú chuẩn bị cho thời tiết lạnh hơn, di trú đến những vùng ấm áp hay dự trữ thức ăn. Cây cối có thể bắt đầu mùa đông, và mùa đông một số vùng có thể có tuyết, băng hay mưa lạnh. Chúng ta trải qua chu kỳ của các mùa vì trục của trái đất nghiêng về phía mặt trời. Tùy vào thời điểm trong năm mà cực bắc hoặc cực nam của trục trái đất nghiêng về gần mặt trời hơn. Phần bán cầu nghiêng về gần mặt trời sẽ trải qua mùa hè, trong khi đó phần bán cầu còn lại lệch ra xa mặt trời và sẽ trải qua mùa đông. Còn ở những vùng khác, trục trái đất không nghiêng về phía mặt trời mà song song với nó. Trong những vùng này, phần bán cầu ấy trải qua mùa xuân hoặc mùa thu. Vì thế, các mùa chúng ta trải qua sẽ thay đổi theo vị trí cụ thể trong hành trình của trái đất quanh mặt trời. Người ta cũng định nghĩa các ngày hạ chí và đông chí là ngày dài nhất và ngắn nhất trong năm. Những ngày này được xác định khi trục trái đất ở gần nhất hoặc xa mặt trời nhất. Hạ chí ở bán cầu Bắc xảy ra vào khoảng ngày 21 tháng 7, và vào cùng ngày đó thì ở bán cầu Nam là đông chí. Còn hạ chí ở bán cầu Nam diễn ra vào khoảng ngày 21 tháng 12, và vào đúng ngày hôm đó ở bán cầu Bắc là đông chí. Các ngày thu phân và xuân phân xảy ra khi trục của trái đất hướng song song với mặt trời, thay vì nghiêng lại gần hay ra xa. Đây là lúc ngày và đêm dài bằng nhau. Xuân phân ở bán cầu Bắc diễn ra vào ngày 20 tháng 3, và vào đúng ngày đó ở bán cầu Nam là thu phân. Tương tự, thu phân ở bán cầu Bắc diễn ra vào ngày 20 tháng 9, và vào cùng ngày đó ở bán cầu Nam là xuân phân. Kèn trumpet. Về cơ bản, kèn trumpet là một bộ khuếch âm hay là một chiếc loa acoustic. Âm thanh được khuếch đại, hay âm thanh mà chúng ta nghe thấy được tạo ra từ sự rung động của mỗi người nhạc công khi thổi vào kèn trumpet. Người nhạc công thổi kèn trumpet như thế nào? Trước hết, anh ấy nhúng môi lại, và sau đó thổi không khí qua môi với tốc độ và áp suất đủ mạnh để làm cho môi rung lên. Rung động này có một tần số mà người thổi có thể thay đổi bằng cách mím chặt hoặc thả lỏng đôi môi của mình. Như vậy, đôi môi hoạt động như các dây thanh và cũng đang hát. Do đó, rung động của môi là yếu tố quan trọng nhất trong âm thanh của kèn. Rung động này cũng được cộng hưởng một phần trong khoang miệng của nhạc công và được khuếch đại bởi nhạc cụ. Khi anh ấy thổi vào kèn, nó sẽ phát ra một âm thanh. Khá đơn giản phải không nào? Nhưng sắp tới mới là phần phức tạp đây. Cao độ không chỉ được xác định bởi sự rung môi của nhạc sĩ, mà còn bởi chuỗi âm bội nữa. Nhưng chuỗi âm bội là gì? Nó là một thuật ngữ âm học.
which states that any vibrating object vibrates at a series of sympathetic harmonies. Now with the trumpet, this means that there are several spaced out pitches that lock into place while the musician plays it, called partials. For the musicians, these are like little shells or notches where the muscles feel the most comfortable vibration, because the vibrations of the lips are locked into place with the acoustics of the horn. Early trumpets had a little more than an extremely long cone shape, which produced a different set of partials depending on its particular shape. For example, for an entire chromatic scale to be covered, musicians will need several trumpets of different lengths. And because of its inconvenience, the modern trumpet was soon developed to accommodate the complete chromatics. How? First, the long cones were shortened by wrapping the tubing around itself. Next came the tubing of the valves, which was invented so that more tubing can be added to the instrument, in order to allow air to move through more or less tubing, depending on the buttons pushed by the musician. So pushing down the valves means making the trumpet shorter or longer, essentially. That's the basic workings of a trumpet. Crying. Crying makes people feel better, can reduce stress, and keep the body healthy. Much has been said about crying and its healing properties. Research suggests that crying makes 9 out of 10 people feel better. It improves the mood of 88.8% weepers and only 8.4% feeling worse. In a year, women cry for an average of 4 to 7 times, and only 7 times for men. Did you know 20% of crying lasts longer than 30 minutes? 8% go on longer than an hour. 39% of crying happens in the evening, 6 to 8 p.m. being the most common time. 77% of crying happens at home, 15% in the car or while at work, and 40% when one is alone. What happens when one cries? There are 3 types of tears produced by the lacrimal gland, which is above the eye. The continuous or basal tears are produced to keep the eye surface permanently moist and protected. Its makeup consists of water, lipids, or fats, and proteins. It also contains compounds that gives protection against infection. Each blink produces this type of tears. The next type are reflex tears. It is fluid that forms into a protective film over the eyes to keep it from irritants and other foreign bodies. Finally, there are emotional tears, which consist of an entirely different makeup. It includes higher concentration of content, instrumental to maintain balance in our body and well-being. Such tears are produced in stress-induced danger or arousal. Why cry? Emotional tears contain high levels of proteins, manganese, potassium, the hormone prolactin, and enkephalin, an endorphin and a natural painkiller. Manganese is an essential nutrient that helps lower cholesterol levels and fights skin problems. Potassium is involved in muscle control and blood pressure. Prolactin, a hormone more present in women than men, is related to stress management and the immune system. That's why emotional tears is believed to bring the body back in balance after a negative experience. Crying can actually be considered a means of survival, because any unalleviated negative emotions may cause health problems, such as heart attack or brain damage. Matches. With the invention of the match in 1827, we were able to build fires in a step. But how can such a little stick conjure up a fire so conveniently? What makes a fire?
Để ngọn lửa tồn tại, ta cần có chất đánh lửa, nhiên liệu và chất oxy hóa. Trong que diêm, tất cả các chất này tồn tại dưới dạng phốt pho đỏ, lưu huỳnh và kali chlorat. Ngoài ra, trong que diêm cũng có chứa amoni phosphate, dùng để dập tắt tàn lửa trên que diêm khi ngọn lửa tắt. Que diêm cũng được nhúng vào sáp paraffin nóng để đảm bảo ngọn lửa có thể lan từ đầu đến thân que. Đầu diêm cũng có keo azao để kết dính các nguyên liệu và có tác dụng như nhiên liệu phụ. Đầu diêm cũng có chứa bột thủy tinh để tạo ra ma sát khi đánh lửa, để kết dính các vật liệu và giúp cho diêm cháy đều. Khi nói đến việc đốt cháy que diêm, thì phosphor đóng vai trò quan trọng nhất. Tuy nhiên, phosphor là một chất không bền, nhạy lửa và dễ bay khơi. Trên thực tế, phosphor trắng dùng trong các que diêm lúc ban đầu có thể tự động bốc cháy trong không khí. Các que diêm hiện đại sử dụng một dạng khác của phosphor, gọi là phosphor đỏ. Phosphor tự nó có thể bốc cháy. Nhưng để tạo ra một ngọn lửa, ta còn phải có nhiên liệu và nhiều oxy hơn lượng oxy từ không khí. Lưu huỳnh đóng vai trò như nhiên liệu, còn kali chlorat là chất tạo oxy. Phosphor cung cấp nhiệt để phá vỡ kali chlorat và quá trình này sẽ giải phóng oxy. Kết hợp với lưu huỳnh, oxy giúp ngọn lửa kéo dài đủ lâu để ta có thể thắp nến hay châm lửa lò nướng. Đó là loại que diêm mà ta có thể quẹt ở mọi nơi. Với loại diêm đựng trong hộp thì phosphor được chứa trong các giải quẹt ở hai bên hộp. Bạn phải quẹt đầu que diêm vào đó để đốt cháy nó. Và bạn có biết không, đầu que diêm thực ra không có màu đỏ tự nhiên đâu. Người ta nhập vào nó để cho dễ nhìn thôi. Bắp rang. Bắp rang là gì? Bắp là một loại ngũ cốc có nguồn gốc từ một loài cỏ hoang dã. Ta có thể rang cho bắp nở bung ra. Bắp gồm có 3 thành phần chính: nội nhũ, mầm và vỏ hạt. Nội nhũ được tạo thành từ các hạt tinh bột mềm hoặc cứng. Đó là chất carbon hydrate có màu trắng hoặc vàng. Tinh bột cung cấp năng lượng cho phần phát triển trong nhân, còn gọi là mầm hoặc phôi. Và sau cùng, lớp vỏ bên ngoài của nhân được gọi là vỏ hạt, do chất xơ tạo thành. Để rang cho bắp nở bung, ta cần nhiệt. Bắp rang sẽ bung khi nhiệt độ bên trong nhân đạt từ 204 đến 238 độ C. To 460 degrees Fahrenheit or 204.4 to 237.8 degrees Celsius. Bound within Bên the trong nồi nhũ endosperm or the hay starch tinh bột có chứa is độ ẩm. moisture. This is Độ what ẩm này turns to chuyển steam thành hơi when the nước kernel khi is nhân heated. được rang nóng lên. And because the pericarp Vỏ hạt or the cứng hull chắc is khiến cho hard and áp lực flinty, tích tụ dần dần pressure bên builds trong up nhân. within the kernel. The starch Tinh bột inside bên the trong kernel nhân sau đó then trở becomes nên soft mềm like như gelatin. gelatin. The moisture Độ ẩm will sẽ tiếp continue tục to chuyển vaporize thành hơi until the nước cho pressure đến khi inside áp the lực bên kernel trong nhân lên đến reaches 61,24 pounds per kg square trên inch 4 mét vuông. or Lúc đó vỏ hạt 61.24 sẽ kilograms nứt per ra square và meter. các hạt tinh bột dẻo nở phồng lên. At this Hạt point, bắp đã thực pericarp sự bung ruptures từ trong and the ra ngoài. gelatinized starch granules puff out. The kernel Nội nhũ literally trở thành turns phần màu inside trắng out. của hạt bắp bung. The Còn endosperm vỏ becomes hạt the nứt white ra part thành of các the màu pop phụt kernel sẫm you màu see. hơn ở giữa hạt.
While the pericarp Bắp becomes the rang là darker, một món ăn flaky vặt bit bổ at dưỡng. the center Nó đã of the trở thành kernel. món ăn nhẹ yêu thích của mọi lứa tuổi. We often eat Người Mỹ tiêu popcorn thụ as a hơn 16 tỷ nutritious lít snack. bắp rang mỗi năm, tức It's là xấp become xỉ a favorite 51 lít snack cho by mỗi đầu consumers người, of all bao gồm ages. cả đàn ông, phụ nữ và trẻ em. Americans consume more than 16 billion quarts of popcorn per year, which Bắp rang approximates to cũng có thể 51 dùng quarts kèm per với man, muối hoặc các woman, hương and vị child. khác. Popcorn can also be enjoyed with salt or other flavors. But it is most Bắp popular rang phổ because biến of như its thế nutritional vì giá value. trị dinh dưỡng của nó. One cup Một phần of tiêu air chuẩn pop bắp rang cung cấp popcorn 31 contains calo, 31 calories, 1 gram protein, 1 gram of 6 gram protein, carbon 6 hydrate, grams of 1 gram chất carbohydrate, xơ và 1 gram chỉ of một ít fiber, chất béo. and just a trace of fat. Germs. Mầm bệnh. Did you know Bạn có we biết catch the most các common bệnh thông thường illnesses nhất của con spread người from the thường lây swimming lan pool, qua nước hồ bơi, animals, động vật, the air we không breathe, khí, the food we thức eat, ăn and even và the ngay surfaces cả we những bề mặt touch. mà ta chạm vào. This movement of Sự lan germs truyền này is của called mầm the bệnh chain được gọi of là chuỗi infection. lây nhiễm. This involves Tác the nhân gây bệnh agent, có thể which là may vi be a khuẩn, bacteria, nấm, fungi, virus hoặc virus, ký or sinh trùng parasite, được tìm and thấy is ở found các at nguồn some bệnh. source. This Vật chứa reservoir có thể là can người, be a động person, vật hoặc thực animal, vật đã or mang plant sẵn that's mầm already bệnh. host to the germ. The Vật reservoir can chứa also be cũng a có thể body là of một water, vùng nước, food, thức ăn or even an hay ngay inanimate cả một vật object dụng that có thể transfers the truyền tác agent to nhân a sang new một vật host. chủ mới. This is how Đây the là các germ mầm can bệnh phát triển multiply trong in a cơ new thể host một vật chủ organism mới and và tiếp continue tục to lây lan. spread. The most Cách common lây way nhiễm of thông germ thường nhất là infection từ is người through sang person to người. person. The germs Mầm we bệnh usually mà ta catch thường from other nhiễm từ people người khác include bao the gồm common cảm cold cúm or thông flu, thường, thủy đậu và chickenpox, viêm họng. and strep throat. Sự Infection lây can nhiễm be có made thể from diễn ra direct qua tiếp xúc contact, trực tiếp, airborne qua không transmission, khí or hay gián tiếp indirect qua contact các from vật tiếp xúc. surfaces. In direct Trong trường hợp tiếp contact, xúc trực tiếp, germs is mầm bệnh passed được on truyền from từ one người person qua to người. another. Transmission Lây can nhiễm be có thể made xảy by ra touching do another person, chạm vào người khác, such chẳng as hạn in như a khi handshake. bắt tay. Meanwhile, Còn tiếp xúc gián indirect tiếp thì contact cần một needs vật an trung gian, intermediate chẳng hạn như object such as tay a nắm doorknob. cửa. When Khi an người nhiễm bệnh infected chạm person vào tay touches the nắm, mầm doorknob, bệnh sẽ ở lại germs đó. are left behind. Then the Rồi next người mở person who cửa tiếp follows theo có can thể pick up nhiễm the mầm bệnh germs để left lại on the trên tay doorknob. nắm. Free-living Các mầm germs like bệnh tự do bacteria như and vi khuẩn fungi và nấm can có thể survive tồn on tại trên inanimate các vật objects dụng lâu longer hơn than virus. viruses. Độ ẩm giúp chúng sinh sôi nảy nở. Moisture Sự aids lây in truyền germ qua không khí survival. có thể đến từ các môi trường. Airborne Chẳng transmission hạn, can nấm come mốc from trong đất có environmental thể sản sinh ra sources. vi khuẩn lan truyền For theo gió instance, và con người fungi có in the thể soil hít can phải. release germs that can be moved by the wind and be Khi đó inhaled ta by có thể bị people. nhiễm trùng da và phổi Exposure to hay có this các can triệu result chứng in sống skin như and lung cúm. infections or flu-like symptoms. Điều kiện nhiều gió Windy hay việc conditions đào or xới đất disturbance of trong the soil khi xây during dựng có thể gia construction tăng can phương thức lây increase truyền this này. mode of transmission. Other Các cách methods khác bao include gồm droplet lây qua transmission. giọt bắn. Most Đa respiratory số các ca bệnh infections và and nhiễm trùng illnesses đường hô are hấp đều often lây spread lan through qua giọt bắn. droplets. Ingestion thức ăn of a hoặc nước contaminated bị ô food or nhiễm là water một is nguyên nhân another khác. cause. For Chẳng hạn, example, E. coli E. is a coli bacterium là present một in loại many vi khuẩn foods. có trong thực phẩm. And when Khi not thức ăn cooked không well được nấu or chín hay prepared chuẩn bị properly, kỹ, it nó có can thể gây cause ra food ngộ độc poisoning thực to phẩm. its consumer. Bodies of Các vùng nước water, có thể bị nhiễm which may khuẩn be từ mầm bệnh contaminated động with vật germs from hay chất animal thải or và human nước waste thải and của con người, sewage, may also dẫn đến cause a các triệu variety chứng of về symptoms đường tiêu such as hóa, da, gastrointestinal, tai, đường skin, hô hấp, mắt ear, và nhiễm trùng respiratory, vết thương. eye, and wound infections. Vending machines. Máy bán hàng tự động. Ever wonder how the Có bao giờ convenient bạn tự vending hỏi machines máy bán work? hàng tự động hoạt động như thế nào The không? vending machine is in Máy fact bán hàng tự động là an một phát minh invention có that nguyên tắc works đơn behind giản, a simple nhưng phần concept, bên trong của nó thì khá phức tạp. but with a Sau đây complexity là to chi tiết its về inner phương thức hoạt động workings. của chúng. Here's a Trước hết closer là bàn step-by-step phím. look into how Bạn they dùng work. bàn phím để nhập mã sản phẩm mà mình muốn mua. First is the keypad. This is where you enter the code Khi for bạn the nhấn specific vào product. mã, bàn phím want to sẽ buy. báo cho máy tính trung tâm biết sản phẩm cần Once phân you've phối. pressed the code, it will signal the central computer which product to dispense. When you pay Khi with a bạn bill, trả tiền, the note tờ slides tiền sẽ through đi an qua optical một máy scanner. quét quang học. This takes a Máy này photo of the bill, sẽ chụp ảnh tờ tiền which và sends gửi tín signals to hiệu the đến main máy computer. tính trung tâm.
The machine then Máy checks the sẽ bill's kiểm tra tờ details tiền để xác định mệnh giá determine its hoặc giá value trị tương đương của or nó, amount cũng như equivalent, để xác định xem đó có and phải to là see tiền whether thật or not hay không. it is an authentic bill. When you pay Khi with bạn thanh toán coins, bằng tiền xu, the machine máy sẽ nhận ra recognizes mệnh its giá value dựa based trên on kích its thước, size độ dày và đường kính thickness, của đồng tiền. and diameter. The details are very specific to each amount of coin, for the machine Chi to tiết về easily mỗi tell loại how đồng much xu money đều was rất chính put xác, in it. Now, để máy có thể dễ once dàng the xác money định has số been tiền put đã into được the đưa vào. machine, Sau khi tiền được đưa the vào máy, central máy computer tính trung will tâm check sẽ if the kiểm tra amount xem số corresponds tiền đó có with the tương ứng product với code mã you've sản phẩm entered. mà bạn đã nhập hay không. If the money put Nếu số inside tiền đưa isn't vào enough, không đủ, máy sẽ yêu cầu the bạn machine will bỏ ask thêm you to tiền put vào. in more. If the money is Nếu more số than the tiền lớn product's hơn giá trị worth, sản phẩm, change will tiền be thừa refunded sẽ được in a slot hoàn lại below. cho một ngăn bên dưới. In older vending machines, Trong các máy bán hàng loại cũ, a motor một động is cơ được kích electronically hoạt để quay activated cuộn dây kim loại to giữ spin a sản phẩm. metal coil that holds the product. Then this Cuộn metal dây coil này sẽ pushes the đẩy sản product phẩm tới forward, trước, falling into làm the nó bin rơi xuống một with ngăn a tủ có slot khe, where you can reach nơi bạn into có thể đưa tay vào lấy and get sản your phẩm. product. Meanwhile, Với các with máy bán newer hàng loại vending mới, machines, thường để bán thức uống often thì using người ta dùng beverage, một cách cánh tay a cơ khí. motorized arm is used. Here, Cánh the tay có arm thể vươn stretches ra hết chiều across the ngang width của of the tủ machine và sẽ di chuyển đến đúng ngăn and will để move lấy to the thức uống. correct shelf to get the drink. Then, Thức uống the drink sẽ will được be truyền cho pushed cánh into tay, it. The arm will rồi be cánh tay lowered hạ xuống và đưa nó đến khe and phân pushed phối to hàng the cho bạn. dispensing slot for you to get your drink. There you Vậy là have các it. bạn đã xem xong một tập Another nữa rồi. episode Thế nhưng down hãy the còn vô drain. số điều khác để khám phá. Still, Hãy cùng chúng there are tôi tìm hiểu nhiều countless hơn more về thế giới things xung to quanh trong tập explore. sau. Join us Hẹn gặp next lại các time bạn as trong we look Bên trong các sự vật. and know more about the world around us. See you next time on